Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trên đường đi kiếm thức ăn, Trư Bát Giới đã ra tay giúp đỡ một đám người diệt trừ yêu quái. Sau khi theo những người này về thôn, hắn được đặt cách cho ở một ngôi nhà nhỏ. Thấy mọi người ai cũng tươi cười đối xử với bản thân rất tốt, Bát Giới có chút nghi ngờ. Tuy nhiên, hắn cũng không nghĩ nhiều, người cũng đã mệt. Bởi vậy, ngay sau đó, con heo này liền lên giường, đánh một giấc tới tối. Khi cảm giác xung quanh có vô số tiếng ồn, hắn bừng tỉnh giấc. Trong đầu đã nghĩ ra hàng loạt viễn cảnh, đám người này nhân lúc hắn ngủ say sẽ tiêu diệt hắn. Nhưng không ngờ, khi Bát Giới đạp phăng cửa bước ra, hắn bỗng thất kinh, mọi người có vẻ như tập trung trước cửa phòng hắn rất đông đủ. Hơn nữa, trên tay mỗi người đều mang theo thức ăn ngon. Lúc này, trưởng làng đứng ra nói rõ ràng với hắn. Sau chuyện ban sáng xảy ra, mọi người đều hiểu được tấm lòng thiện lương của hắn. Vì vậy, bây giờ tất cả mang quà đến cho hắn, với hy vọng hắn đồng ý trở thành người bảo hộ trấn này. Nghe xong, Bát Giới cảm thấy chuyện này đúng là đơn giản thế, nhưng hắn cũng nghi vấn hỏi mọi người, chả nhẽ trước đây không có ai bảo vệ bọn họ hay sao? Giải đáp thắc mắc của hắn, có người đứng ra kể lại. Trước đây có một người trấn yêu tên là Linh Thố, nhưng gần đây gã đã thay đổi, không còn bảo vệ mọi người như trước đây. Bởi thế, có rất nhiều người đã bị yêu quái ăn thịt. Vốn dĩ bản thân đang vô phương vô hướng, thật sự không biết phải làm gì khi sư phụ đã biến mất. Bởi thế, không mất quá nhiều thời gian suy nghĩ, hắn rất nhanh đã đồng ý với thôn dân ở đây. Tuy nhiên tối đó, khi đang say giấc nồng, hắn thấy sư phụ hiện lên trong giấc mơ. Đường Tam Tạng nói với hắn rằng, một khi đã đồng ý với mọi người thì nhất định phải có trách nhiệm. Bằng không nói lời không giữ lời sẽ gây ra nguy hiểm cho người khác. Bát Giới bừng tỉnh sau giấc mơ, hắn không ngừng trấn an bản thân. Dù đã phụ sự kỳ vọng đi trả kinh của sư phụ, nhưng hắn cũng không biết phải làm sao. Sau cùng, hắn chắp tay niệm Phật, mong sư phụ hắn sẽ yên nghỉ. Đúng lúc này, một vài giọng nói thất thanh ở ngoài cửa gọi tên hắn. Sau khi ra ngoài, Bát Giới thấy mọi người đã tập trung đông đủ. Ở trước cổng làng, một con thỏ to lớn đứng sừng sững đối mặt với mọi người. Thấy Bát Giới xuất hiện, nó nhướng mày hỏi, người chính là người bảo hộ mới sao? Nghe thấy đối phương hất hàm đồng ý, coi đó là lẽ đương nhiên, Linh Thố tức giận nói, thật quá đáng, một câu cũng không nói đã thay thế vị trí của ta. Lúc này, dân làng liền trở mặt, không ngừng ném thức ăn về phía Linh Thố, đồng thời cũng đuổi gã đi. Nghe những lời nói không hay cùng sự trở mặt của mọi người, Linh Thố buồn bã quay người rời đi. Trước khi đi, nó không quên để lại câu nói, tên Trư Bát Giới kia, người cũng đừng vội đắc ý, sớm muộn gì nhân loại cũng sẽ ruồng bỏ mi thôi. Thế nhưng câu nói này của Linh Thố lại gây ra ám ảnh trong lòng hắn. Ở tại Khắc Thủy Trấn, một thời gian, hắn đã giúp dân làng diệt trừ vô số yêu quái. Tuy vậy, hắn thường xuyên mơ thấy sư phụ nói về trách nhiệm với hắn. Hôm ấy bừng tỉnh sau cơn mơ, Trư Bát Giới đã làm ra một hành động dại dột. Hắn nghĩ rằng nếu đồng ý với mọi người sẽ phải bị giam lỏng ở đây cả đời. Nhân lúc còn chưa gây ra chuyện gì quá đáng, bản thân vẫn là nên rời đi thì hơn. Chính vì vậy, hắn lập tức thu dọn đồ rồi rời đi ngay trong đêm. Khi bóng lưng hắn dần rời khỏi, dân làng không một ai hay biết. Trở lại với Bạch Lang và Tiểu Vũ, sau khi hai vị sư huynh rời đi, Bạch Lang với trọng trách trên vai hắn không dám lơ là cảnh giác. Chính vì vậy, trên hành trình đi về phía trước, hắn luôn cố gắng chăm chỉ luyện tập. Tuy vậy, vẫn không thể đạt được thành quả gì. Do chịu quá nhiều áp lực nên lúc này khi đang tu luyện, hắn có dấu hiệu bị hắc hóa, bởi vì Bạch Lang nhận ra mình rất thèm thịt tươi sống. Hắn cố gắng không lại gần Tiểu Vũ, nhưng phát hiện ra Bạch Lang có chút bất ổn, nàng vẫn tiến lại gần trấn an hắn. Tiểu Vũ biết rằng Bạch Lang sẽ không làm hại mình, mà Bạch Lang lúc này vô cùng thống khổ. Hắn nhớ lời sư phụ nói rằng đoạn lạc là vì chấp mê mà hắn không cách nào thoát ra được. Bạch Lang tự nhủ với lòng mình, nếu hắn làm tổn thương đến một sợi tóc của Tiểu Vũ, hắn nhất định sẽ ngay lập tức tự sát. Mà cũng trong lúc này tại giới âm gian, Sang Ngộ Tĩnh đã tìm được cách đặt chân tới địa phận của âm giới vương. Đây là nơi chất chứa vô số chuyện đen tối khi xưa của hắn, cũng là nơi Ngộ Tĩnh không muốn quay lại nhất. Thế nhưng vì cứu sư phụ và Ngao Tuyết, hắn chỉ có thể dùng cách này mà thôi. Đến đây thì cũng hết tập 6 Tây Hành Kỷ, bởi vì diễn biến phim có chút thay đổi nên trailer tập 5 đã đổi thành tập 6. Chính vì vậy sẽ có một số chi tiết mình nhắc lại, mong rằng mọi người xem video sẽ hoan hỉ đón nhận nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.